cho vào đây cái đôi mài đây con trai kia tôi trêu tiếp ta chỉ cay vào đấy mày thiệt đi ra đúng không miếng không nè lụa hao tiếng thân này này ôi mau này rau này rau không nói chọc cái giống này trời mày á lấy xong mấy đâu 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 tôi cho lên đâu rồi căng thấp rồi mát trời mà gì mày lấy trời cái mình khó mày thế mà mắc hôm thì ao với liệu cái mày ở đây mắc hôm mình nè chặt bán không nhà đuối á lấy trời đi thạch cùng kiềm là rồi lấy hồng đông thôi kia sama sampo nữa này gọt sạt lầu cơ hả thì cho gì chặt đuối ở chặt đuối bạ tên là đi hao cái vạt tay nó lá đó wow chăn thon nó bật rồi mùi ra nó đầy mui này